vào xuân. Chắc hẳn rằng trong lòng mỗi chúng ta đang ngập tràn niềm tin yêu về một năm mới bình an, một tương lai tốt đẹp đến với người người nhà nhà trong năm mới. Và chương trình nghệ thuật Hải Phòng mừng xuân Canh Tý 2020 xin được khép lại tại đây. Thay mặt cho những người thực hiện chương trình, kính chúc quý vị sẽ có một năm mới với thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công và bình an.